Như các bạn có thể thấy thì hiện tại hôm nay đã là ngày thứ 5 tôi bị mắc kẹt trên cái hòn đảo này. Sau chuyến du lịch bất ổn ở tập trước thì tôi đã bị trôi dạt vào đây và chưa có ai tới cứu cả. Những ngày qua tôi đã phải tự đánh ra lửa, tự đi kiếm ăn để sinh tồn, tự chặt cây lấy gỗ và phải tự xây nhà. Một quá trình sinh tồn mà như kiểu tôi đang quay trở về thời đại nguyên thủy vậy. Với tình trạng xã hội gái thời nay như vàng lên giá, trai thời nay như đá lót đường, thì tôi lại phải sống một mình ở đây và mặc kệ sự đời. Phải chăng tôi đẹp trai quá nên đời nó không cho tôi một cuộc sống bình thường? Đúng, sống ở đây tôi có thể được độc lập tự do, nhưng mà không ăn no ngủ kỹ chút nào. Bởi vì các bạn nhìn đi, ngày nào cũng ăn cua ăn cá hải sản thế này thì sao mà sống chứ? Ước gì có một con lợn, con bò, con gà ở đây thì hay biết mấy. Thế mới nói Robinson còn sướng hơn tôi nhiều. Đồ ăn Robinson kiếm được trên đảo hoang thì nhiều như buffet. Còn tôi thì sau này loanh quanh chắc cũng mang danh hiệu trở thành ông lão đánh cá ở đây. Ê, nhưng mà không phải cá này nhá. Ui ôi, cá mập. Thôi cá này thì em xin lạy anh bằng cụ. Nhiều bạn bình luận bảo là ước gì có một cô gái nào đó sống chung với tôi trên đảo này. Thì bạn ơi, đây không phải là trong phim bạn nhá. Đừng thắc mắc tại sao mà tôi độc thân. Bởi vì ông trời đã quy định rằng thần thánh thì không thể chung sống với người phàm, mà người hiện đại thì không ngại FA. Nhiều lúc tôi cũng tự an ủi mình là trưởng thành phải làm bạn với cô đơn, phải chịu khổ thật nhiều, tự làm tất cả mọi thứ trên cái đảo này thì mới trưởng thành được. Có thể nói thì sau 5 ngày sinh tồn ở đây, tôi đã xây được một ngôi nhà nhỏ, một ngôi nhà gỗ đủ đẹp mà tôi đã phải bỏ ra rất nhiều công sức. Để mà miêu tả chi tiết về nó thì tôi chỉ muốn nói là thanh xuân như một chén trà, xây xong cái nhà hết bà thanh xuân. Bên trong rất tiện nghi anh em nha. Có giường này. Hết rồi. Cuối cùng thì trời cũng đã tối, cũng sắp kết thúc ngày thứ 5 mà tôi phải sinh tồn trên cái hòn đảo này. Hãy like video này và đăng ký kênh để đón xem quá trình sinh tồn sắp tới của tôi. Bắt đầu thôi nào. Sáng sớm ngày thứ 6 trên đảo hoang, bình minh lên rất đẹp. Tôi thức dậy và đứng ngắm cảnh như bao ngày khác. Người ta thường nói không tình yêu nào chân thành bằng tình yêu dành cho thức ăn. Thế nên khởi đầu ngày thứ 6 của tôi sẽ là một bữa ăn no nê cái đã. Nhưng mà hôm nay thì tôi không sử dụng cần câu, mà tôi quyết định là sẽ lặn xuống để xiên mấy con cá luôn. Bởi vì khi sử dụng cần câu thì tôi chỉ câu được những con cá nhỏ thôi, mà tôi thì đang lại thèm thịt cá to cơ. Thế nên là tốt nhất là chúng ta nên tự lặn xuống, khả năng là sẽ bắt được. Ê rồi, lại con cá này à? Cá to nhưng mà không phải là cá này. Khổ thế nhỉ. Và thế là cả buổi sáng hôm đó loanh quanh, tôi lại chỉ bắt được cá nhỏ như bao ngày khác. Mang tiếng là tự săn bắt trên hoang đảo, nhưng mà chưa ăn được một con cá to nào vào bụng cả. Đã 6 ngày trời rồi, toàn ăn mấy con cá nhỏ bé tí. Thế nên ngay sau đó tôi đã tự chế ra một cái dụng cụ bắt cá, một cái bẫy cá, với hy vọng là sẽ có một con cá nào đó chui vào và tôi có thể tóm nó luôn. Đây, để thêm một cái chỗ này đi. Chỗ này có vẻ đông cá này. Đấy, nhà mới của bọn mày đấy. Sướng nhá. Ôi, khổ thế nhỉ. Nhưng mà không sao, tôi đã đặt bẫy cá xong hết rồi. Khả năng ngày mai quay trở lại thì tôi sẽ bắt được rất nhiều cá trong cái bẫy đó. Để xem chúng ta còn lại bao nhiêu đồ uống nào. 2 quả dừa thôi các bạn ơi. Sau chuyến đi mệt mỏi vừa nãy thì tôi sẽ uống thêm 1 quả. Và bây giờ tôi chỉ còn lại 1 quả dừa. Trời ơi, tình hình là bây giờ chúng ta đang có dấu hiệu hết đồ uống nha. Bởi vì những ngày qua tôi đã chặt toàn bộ những cái cây và hái toàn bộ quả dừa trên hòn đảo này rồi. Bây giờ nếu mà không có những quả dừa để uống thì tôi sẽ phải uống cái gì đây? Thôi xong, mới ngày thứ 6 thôi mà đã hết toàn bộ thức uống rồi. Hy vọng là trời sẽ mưa để tôi có thể uống nước mưa các bạn ạ. Không biết cuộc đời tôi những ngày sắp tới sẽ đi về đâu đây. Nếu cứ như thế này thì sao mà có thể sinh tồn được. Sáng sớm ngày thứ 7 tôi đã lặn xuống để kiểm tra cái bẫy bắt cá của tôi, xem là có con cá nào chui vào chưa. Thì mọi việc không như tôi mong đợi. Không có cá to mà cũng không có cá bé nào chui vào cái bẫy này của tôi luôn. Vậy là cái bẫy ngày hôm qua tôi tạo ra chỉ là thứ vô dụng các bạn ạ. Ngay sau đó tôi đã phát hiện ra có một con cá siêu to bơi ở trên đầu mình, và tôi đã nhân cơ hội xiên nó luôn. Lúc đó tôi đã rất vui sướng khi nghĩ rằng cuối cùng mình cũng có thể được thưởng thức một con cá to như thế này. Nhưng mà không, con cá mập lập tức cản tôi lại và cướp lấy cái con cá kia của tôi. Tôi đã cố gắng kéo nó lên bờ nhưng mà không thể. Con cá mập liên tục đẩy tôi ra và cắn tôi, khiến cho tôi bị trọng thương rất là nặng.
Và không còn cách nào khác, tôi đã phải nhường món đồ ăn đó cho con cá mập. Vậy là tạo ra bẫy cá để bắt cá to cũng không xong, mà tự đi săn bắt cá to cũng không xong nốt. Ngay sau đó tôi đã nảy ra một ý tưởng, đó chính là chế ra một cung tên và đi săn mấy cái con chim. Khả năng sẽ dễ hơn bắt cá to rất nhiều. Đây này, bắn luôn, xôi, trúng rồi. Mặc dù tôi chỉ có một cái mũi tên, nhưng mà may mà tôi bắn trúng con chim này. Tuyệt vời, chúng ta có thể được thưởng thức một món mới rồi. Lúc đó tôi đã rất vui mừng. Thế nên cả ngày hôm đó tôi đã đi chế tạo những thứ để có thể giúp tôi săn được chim. Mọi chuyện đã rất yên ổn cho tới chiều tối hôm đó. Tự nhiên có một cơn bão ập tới, sấm chớp đùng đoàng trên bầu trời. Tôi nghĩ rằng nó chỉ là một cơn mưa rông bình thường thôi, nhưng mà không. Anh em thử nhìn sóng biển đi. Tôi cảm giác như nó đang sắp ập vào đây vậy. Một cơn bão rất lớn các bạn ơi. Tôi chợt nhận ra là nhà của tôi thì nó lại chưa có mái nhà. Nhưng mà không mau chóng đóng ngay cái mái nhà thì có thể là tôi sẽ bị nước biển cuốn trôi đi, và cơn bão này có thể làm tôi ốm mất. Thế nên cả đêm hôm đó tôi đã phải chống chọi với cơn bão. Mặc dù có mưa, có nước uống, nhưng mà bão ở biển là một thứ gì đó rất đáng sợ. Và tôi vừa phải chịu đựng nó, vừa phải đóng mái nhà cho ngôi nhà của tôi. Sáng hôm sau cũng là ngày thứ 8. Căn nhà của tôi đã bị phá tan hoang sau cơn bão đêm qua, và mọi thứ trên đảo của tôi đều đổ nát. Thực sự là tôi thấy trên đảo này không còn thứ gì nữa cả. Gỗ thì tôi cũng đã lấy hết, nước dừa thì cũng không còn. Đi săn cá thì bị cá mập nó rình, mà chim thì nó cũng không bay qua đây nữa. Đây thực sự là một hòn đảo không ổn chút nào, và tôi không thể sống ở đây được. Ngay sau đó thì tôi đã có một ý tưởng điên rồ. Tôi phát hiện ra cách đây không xa có một hòn đảo cũng khá là nhỏ khác, và tôi nghĩ là tôi có thể bơi được ra đó. Sáng sớm ngày thứ 9, sau khi ăn uống no nê xong và thu dọn những thứ cần thiết, thì tôi đã quyết định bơi sang cái hòn đảo phía đối diện để sinh sống ở đó. Bầu trời hôm nay cũng khá là đẹp, cũng không có sóng lớn gì cả. Đây là cơ hội của tôi để chuyển sang một hòn đảo khác sinh sống. Tôi đã rời cái hòn đảo kia, mặc dù tôi đã có rất nhiều kỷ niệm đẹp ở đó, nhưng mà không thể sống ở đó lâu được. Phải liều thôi các bạn ơi. Ôi mà cái gì kia? Hình như có một con tàu ở phía xa đi qua các bạn ơi. Nhưng mà chắc chắn họ sẽ không thấy tôi để cứu tôi đâu. Trong lúc bơi gần kiệt sức thì tôi tự nhiên gặp được một con cá voi khổng lồ. Tôi nghĩ nó là một con thủy quái, sẽ ăn thịt tôi, nhưng mà không. Đây có vẻ như là một con cá voi, và nó muốn giúp đỡ tôi thì phải. Thế là tôi bám vào nó để tiếp tục di chuyển tới hòn đảo. Cũng may cơ thể của tôi đang cạn kiệt sức lực thì có con cá voi này trợ giúp. Và thế là tôi đã đứng trên người của nó. Cũng may với sự trợ giúp của cá voi thì tôi đã tới được hòn đảo mới trước trời tối. May thật các bạn ơi. Không thể tin nổi là tôi có thể làm được cái việc này. Chính vì đây là một hòn đảo mới, thế nên tôi cũng chưa dám đi khám phá gì cả. Tối hôm đó tôi chỉ dám dựng một cái lều nhỏ để nghỉ ngơi. Sáng sớm ngày thứ 10, tôi đã đi khám phá xem là hòn đảo mới này có cái gì không. Thì tôi phát hiện ra một con cua siêu to khổng lồ. Ui, cua này chắc phải là cua hoàng đế các bạn ạ. Ở hòn đảo cũ của tôi không có con cua này, mà không ngờ là trên hòn đảo này nó lại có. Và ngay sau đó tôi còn phát hiện ra là trên đảo này có những cái thứ hoa quả để tôi ăn. Có vẻ như đây là một hòn đảo tuyệt vời để sinh sống các bạn ạ. Có dừa này, có hoa quả đầy đủ. Ngay sau đó tôi đã chặt cây lấy gỗ luôn. Tôi đã quyết định xây một căn nhà thật là lớn, quyết định ở đây trong những quãng thời gian sắp tới, bởi vì đây có vẻ như là một hòn đảo tuyệt vời. Năm ngày sau tôi đã hoàn thiện căn nhà của mình. Vâng thưa các bạn, nhìn nó đẹp như resort vậy. Anh em thấy sao? Một căn nhà gỗ siêu đẹp luôn. Các bạn sẽ thắc mắc là tại sao mà tôi mất tận 5 ngày để xây căn nhà này. Thì anh em có thể nhìn những cái lớp gỗ đi. Gỗ này là tôi mài ra nha các bạn, chứ không phải là gỗ theo kiểu tôi chặt cây tôi để vào không đâu. Bây giờ đóng thêm tí nội thất trong nhà nữa là đẹp này. Cả ngày hôm nay tôi sẽ thiết kế nội thất nha mọi người ơi. Ok, xong xuôi rồi. Quá được luôn phải không? Có bàn ghế này, có giường này, có gác xếp này, cầu thang này, có cả giường để đồ luôn này. Hợp lý rồi đấy. Mọi thứ đã xong xuôi. Cửa ra cửa vào cũng có luôn, như đi du lịch vậy các bạn ạ. Quá xịn.
Ngày thứ 16, tôi cảm thấy cuộc sống trên hòn đảo này rất tuyệt vời. Nó phải tuyệt vời hơn gấp mấy lần so với cái đảo cũ của tôi. Nhưng mà những ngày qua thì tôi chỉ chú trọng vào việc xây nhà, chứ tôi chưa đi khám phá được gì nhiều. Thế nên hôm nay tôi sẽ quyết định đi khám phá xem là quanh đảo này còn cái gì không. Và thế là tôi đã phát hiện ra một con tàu thuyền gì đó bị bỏ hoang ở đây. Có vẻ như đã bị bỏ hoang từ rất lâu rồi. Tôi đã chui vào và tìm được rất nhiều những cái món đồ mới lạ. Những món đồ mà có thể giúp tôi chế tạo rất nhiều thứ. Thậm chí tôi còn lấy được một cái ống nhòm. Và tôi nhìn sang khu bên cạnh, cũng là một cái đảo có rất nhiều tàu thuyền bỏ hoang. Và khả năng bên trong những cái tàu thuyền đó cũng sẽ có rất nhiều thứ để tôi lấy. Nhưng mà vì hòn đảo đó đang ở khá xa, chúng ta sẽ không thể bơi sang được. Thế nên tôi sẽ phải nghĩ cách để chế tạo thuyền bè dần thôi. Ngày thứ 17, tôi đã chế tạo được rất nhiều những cái thuyền bè để giúp tôi sang cái hòn đảo ở phía đối diện bên kia. Nhưng mà không có cái nào hoạt động cả. Tôi cần một thứ gì đó để chèo thuyền các bạn ơi. Nhưng mà ở đây thì không có. Nếu mà để con bè đó di chuyển thì tôi sẽ cần phải chế tạo một chiếc buồm. Gió sẽ thổi và buồm sẽ trôi bè đi. Tôi cần phải tìm kiếm nhiều nhiên liệu hơn nữa. Ngày thứ 18, tôi đã chế tạo xong con bè của mình. Có vẻ như là thành công rồi các bạn ơi. Nó đã di chuyển. Let's go. Tôi đang dần tiến tới cái hòn đảo đối diện. Cái này sẽ là cái để tôi rẽ này, định hướng này. Ok đấy. Với chiếc bè của mình thì rất nhanh chóng tôi đã có mặt tại hòn đảo đó để tìm kiếm thêm đồ đạc. Và trong lúc tìm kiếm thậm chí tôi còn phát hiện ra một con lợn rừng. Cuối cùng thì cũng tìm thấy một con thú rừng bỏ vào mồm rồi. Đứng lại mày. Những ngày qua ăn cá hải sản nhiều chán quá. Ui, có một con lợn nó to hơn các bạn ơi. What the hell. Và tất nhiên với kinh nghiệm của tôi thì tôi đã săn được 2 con lợn rừng đó. Kinh nghiệm mặt dày của một thằng sinh tồn lâu năm trên hoang đảo. Và đó là bữa ăn ngon nhất của cuộc đời tôi. Sau khi ăn uống no nê xong thì tôi đã tìm kiếm được thêm rất nhiều những cái thứ mới lạ, những nguồn nhiên liệu mới lạ ở trên hòn đảo này. Chắc tôi đang ở tam giác quỷ Bermuda hay sao ấy. Mà không hiểu sao có rất nhiều tàu thuyền trôi sạc bỏ hoang. Thế là cả ngày hôm đó tôi đã tìm kiếm nhiên liệu rất chăm chỉ. Sáng sớm ngày 19, sau khi tìm kiếm được nhiên liệu xong, tôi đã quay trở lại hòn đảo cũ của mình. Tất nhiên rồi, hòn đảo kia thì tôi đã xây nhà các thứ xong xuôi. Không thể bỏ nó mà đi ở dạt bên ngoài được. Ui, con gì đây? Qua đây hao. Lại cá gì trông cute thế nhỉ? Khả năng là vùng biển này cũng có nhiều thủy quái đấy các bạn ạ. Đó là lý do mà chúng ta nên đi thuyền bè đấy. Bơi là chết. Sau nhiều ngày đi tìm kiếm đồ đạc thì có vẻ như nhân vật tôi rất mệt mỏi. Vậy là tôi đã nghỉ ngơi cả ngày hôm đó để phục hồi lại sức lực. Ngày 20, tôi đã chế tạo được rất nhiều những cái đồ vật mới mẻ. Chẳng hạn như là chỗ để công cụ này, chỗ nhóm lửa này mà không cần tự đánh lửa. Đấy, rất nhiều thứ luôn, các bạn thấy chưa? Cuộc sống của tôi đã tốt lên rất nhiều. Với số nhiên liệu mà tôi kiếm được những ngày qua thì tôi còn chế tạo ra được cả một cái bẫy chim. Những cái bẫy mà tự săn bắt đồ ăn cho tôi luôn. Rất tiện nghi. Thậm chí giờ đây tôi còn có cả dụng cụ băng bó những cái chỗ bị thương. Nói chung là mọi thứ đều đầy đủ. Mọi thứ đã rất yên ổn cho tới ngày 25. Tôi thấy một con thuyền rất to. Đây là con thuyền mà tôi đã từng thấy trước đây. Thì ra cái lúc mà tôi nhìn thấy lúc đó không phải là nó đang đi, mà thực sự đây cũng là một trong những con thuyền bị trôi giạt và bị bỏ hoang. Chính xác hơn thì tôi nên gọi thứ này là một con tàu các bạn ạ. Bởi vì nó thực sự rất là to. Chúng ta sẽ cùng lên và tìm hiểu xem có gì không. Đây đây, có lối vào này. Chắc chắn là tôi sẽ tìm được rất nhiều linh kiện và nhiên liệu trên cái con tàu này. Uầy, to thực sự anh em ạ. Và trong lúc tìm kiếm thì tôi đã rất bất ngờ. Bởi vì trên tàu này là một chiếc máy bay bị hỏng. Chiếc máy bay này đang thiếu những cái nhiên liệu để khởi động. Và nếu sửa được nó thì khả năng là tôi sẽ có thể được thoát khỏi đây và quay trở về thế giới con người. Nếu tôi lái cái máy bay này đi. Lúc đó thì tôi đã rất vui mừng vì cơ hội đã tới. Cuối cùng thì tôi cũng có thể có cơ hội thoát khỏi cái hoàn cảnh này, thoát khỏi cái cuộc sống trôi dạt trên đảo hoang. Và thế là những ngày sau tôi đã tìm kiếm toàn bộ nhiên liệu mà tôi có thể tìm để sửa chiếc máy bay đó. Tôi lặn xuống biển, tôi lặn vào những con tàu, tìm mọi thứ có thể.
Cuối cùng thì ngày 30, tôi đã đủ nhiên liệu để sửa chiếc máy bay đó. Và thế là tôi đã cất cánh. Tôi đã rời khỏi nơi này. Mọi việc đã rất ổn cho đến khi